Chào mừng các bạn đã quay trở lại với FASTCARE Channel, trung tâm thay mặt kính màn hình smartphone hàng đầu thành phố Hồ Chí Minh. Thì ở video ngày hôm nay thì mình đang có ở đây là chiếc điện thoại Oppo Reno2 F. Và cái nhìn đầu tiên chắc chắn là các bạn cũng đã biết được một phần nào đó rồi phải không nào? Mặt kính ở phía trước thì nó đã bị nứt và kéo theo cái màn hình hiển thị cũng hỏng luôn các bạn à. Và trong trường hợp này, chiếc Oppo Reno2 F của chúng ta ngày hôm nay sẽ phải thay thế một cái màn hình mới. Bây giờ mời các bạn cùng xem toàn bộ các bước thay màn hình cho chiếc Oppo Reno2 F này nhé. Nếu như các bạn đang có thắc mắc hay quan tâm đến dịch vụ sửa chữa điện thoại thì hãy liên hệ ngay cho FASTCARE để được tư vấn và hỗ trợ nhé. Các bạn có thể tham khảo giá dịch vụ tại website FASTCARE.vn hoặc gọi trực tiếp về tổng đài miễn phí 1800 2057. Còn bây giờ chúng ta cùng nhau bắt đầu video nào. Vô thôi!